why, the purpose is very important. I agree. But then comes the question about the how, how do we do what we do? And for that, we have 5 core values to help us guide into our daily decisions. Let's see what they are. Can you explain us? So there are 5 of them, right? Commitment, open and sincere, merit, innovation, and caring. What does it mean, commitment as a core values? Do you have an example? Commitment nó như thế này, tức là khi mà mình nói một cách ngắn gọn trong một câu thì là mình hứa mình làm cái gì thì mình phải làm được cái đó. Giả sử như là mình có một dự án với khách hàng, cái dự án đó mình hứa rằng là vào thứ 6 tuần này thì mình sẽ phải đưa cái deliver, tức là phải đưa cái kết quả cuối cùng cho khách hàng. Thế thì có thể trong cái tuần đó, thứ tư thứ năm có rất nhiều chuyện xảy ra, hoặc là lại có một cái khách hàng khác họ than phiền cho một dự án khác và mình phải giải quyết cái dự án đó. Thế thì mình còn rất ít thời gian cho cái dự án này. Thì khi mà mình thật sự mình nói rằng là mình commit với cái dự án thì mình sẵn sàng mình ở lại 2 ngày liên tục, mình overtime, mình không về nhà, mình không tắm rửa trong vòng 2 ngày để mà mình có thể đưa được cái kết quả cuối cùng cho khách hàng. The second core value is maybe the most discussed one. It's called open and sincere. Does it mean that we do like radical, full transparency on everyone in the company? What does it mean? Thật ra open and sincere mình có thể hiểu là nó là một dạng của transparent, tức là mình thật sự để cho những người khác họ hiểu được thực sự mình nghĩ cái gì, và những cái mà suy nghĩ đó của mình, những cái đóng góp đó của mình là để khiến cho mọi thứ nó tốt hơn, hoặc là khiến cho bản thân người đó họ trở nên tốt hơn chẳng hạn. Thì không có nghĩa rằng là khi mình nói mình transparent nghĩa là mình sẽ cái gì mình cũng nói, hoặc là mình cứ thấy bực mình lên là mình sẽ nói với người đó là mình rất bực mình với họ chẳng hạn như vậy. Thì hai cái đó là hai cái hoàn toàn khác nhau. Tức là khi mà transparent theo như em hiểu thì nó là mình chia sẻ những thông tin cần thiết cho người đó vào đúng thời điểm mà họ cần. Có rất nhiều thông tin người đó hiện tại họ chưa cần chẳng hạn, thì mình không nhất thiết mình phải chia sẻ cho họ. Khi mình chia sẻ quá nhiều thông tin thì họ lại thật ra là nó có tác dụng phụ, họ sẽ không thể ra được quyết định một cách chính xác nhất. So does it mean also that we can share everything, not only the information but also the feelings? Is it acceptable in officials to express and to tell others that you feel sad or angry, etc., or is it considered as unprofessional? Thì unprofessional là một cái từ mà mọi người hay dùng nhất khi mà mọi người không muốn chia sẻ cái cảm xúc của mình ra. Nhưng mà trong khi thực tế là thật sự mà nói, khi mình đi làm thì 80% trường hợp mà hai người họ cuối cùng họ không làm việc với nhau được, không phải bởi vì họ không có chia sẻ những cái facts and figure với nhau, mà thông thường là bởi vì họ không chịu chia sẻ cảm xúc cho nhau. Mà rồi xong họ để cái cảm xúc đó nó cứ dồn ứ đến một lúc nào đó họ không chịu nổi, cái họ bộc phát ra. Thì khi họ bộc phát ra như vậy thì không cứu vãn được, tại vì khi mà mình nóng quá, mình giận quá, mình mất khôn, xong rồi mình sẽ nói những cái lời mà sau đó đối phương sẽ cảm thấy rất là tổn thương, và bản thân mình cũng không quay trở lại được cái mối quan hệ trước đó. Thế thì đa số mọi người nghĩ rằng là professional, tức là chuyên nghiệp, thì khi mình đi làm mình bỏ hết cảm xúc ra một bên, mình chỉ mang một cái bộ mặt, chính xác là mình mang một cái mặt nạ đến công ty, rồi mình tỏ ra là ok, ổn, mọi thứ đều ổn, không có vấn đề gì hết, trong khi thực tế nó không phải như vậy. Thì khi mà mình đi làm thì có rất là nhiều vấn đề, đúng không? Thì mình nếu thật sự mà mình tin tưởng cái người làm việc chung với mình thì mình cần phải cho họ hiểu mình đang cảm thấy cái gì. Tức là khi cái cảm xúc của mình á, có một cái bí quyết quan trọng là khi mà mình bộc lộ cảm xúc của mình ra, mình đừng có bộc lộ cảm xúc đối với cái người đó, tức là đối với cái người bạn đồng nghiệp của mình bộc lộ cảm xúc đối với cái sự việc đã xảy ra, hoặc là đối với một cái kết quả nào đó. Rồi mình nói rằng là
ví dụ như có một người bạn đồng nghiệp họ tới trễ. Sau khi họ tới trễ rồi thì ngày hôm đó mình có một cuộc họp với khách hàng vào lúc 4 giờ, thì đến 10 giờ sáng họ mới tới. Thì khi 10 giờ sáng họ tới xong á thì không chuẩn bị kịp tài liệu, thì đến 3 giờ chiều vẫn chưa chuẩn bị xong tài liệu. Thì khi 4 giờ mình họp với khách hàng, mình bị khách hàng la tại vì mình không chuẩn bị tài liệu thì cái cuộc họp nó không hiệu quả và khách hàng rất là tức giận. Thế thì khi đó mình nếu mà mình open và sincere, mình phải nói với người bạn đồng nghiệp của mình rằng là hôm nay An cảm thấy không vui lắm, tại vì cuộc họp này nó không có được diễn ra suôn sẻ, và An cảm thấy rằng cuộc họp không suôn sẻ bởi vì là bạn đã không có đến kịp để giúp An chuẩn bị cho cuộc họp. Vậy thì tại sao bạn lại đến trễ? Thì nó sẽ khác hoàn toàn với lại khi mà mình nói rằng là hôm nay An rất thất vọng về bạn, tại vì bạn khiến cho cuộc họp này nó không có suôn sẻ. Thì khi mình nói là tại vì họ khiến cho cuộc họp không suôn sẻ, thực ra là mình chưa có open với họ, tức là mình có thật lòng, tức là sincere, mình có thật lòng chia sẻ cảm xúc, nhưng mình chưa có được tức là mình chưa có open với họ, mình chưa thực sự đặt mình vô cái trường hợp của họ để mình hiểu tại sao họ đến trễ. Có thể có rất nhiều lý do họ đến trễ, ví dụ như ba mẹ họ ngày hôm đó bị bệnh đột xuất, họ phải chở đi bệnh viện, hoặc là có thể ngày hôm đó họ thực sự muốn đến sớm lắm nhưng mà họ bị bệnh vào ngày hôm trước, hoặc là họ bị hư xe, hoặc là có rất là nhiều cái lý do. Thì trước khi mà mình thật sự trách một người thì mình nên hiểu cho họ tại sao họ làm như vậy, nhưng mà đồng thời muốn hiểu họ để mà mình không giận họ nữa, để mà mối quan hệ về sau này vẫn tốt, thì mình cần phải chia sẻ cho họ biết mình đang giận, mà mình giận vì cái vấn đề nào đó chứ không phải mình giận cái bản thân cái người gây ra vấn đề đó. Okay, the third core values is called merit, and actually we all understand merit very well. It's about justice, being fair, right? I work hard, I get what I deserve. But isn't that a paradox in an open organization, because justice needs judge, and we don't have judge. So how do we manage fairness? If you see something unfair, how can we enforce merit? Thì có một cái hay của value của Cosmic của công ty mình, đó là thật ra nếu như bạn bạn nói Cosmic đúng không, bạn chỉ có chữ C, chữ O, chữ S nhưng bạn không có chữ M và chữ I và chữ C thì có được hay không? Câu trả lời là không được. Tại vì từng chữ cái trong Cosmic nó sẽ giúp cho bạn làm được những chữ cái còn lại. Ví dụ như trong trường hợp này câu hỏi của anh Đức là bây giờ mình nói merit tức là về sự công bằng, vậy thì bây giờ làm sao công bằng thì mình phải xét đoán coi là cái này công bằng hay cái này không công bằng, cái này hay cái kia công bằng hơn, chẳng hạn như vậy. Thì làm sao mà trong một cái tổ chức mở giống như Official mình không có ai, mình nói rằng là không có manager, vậy thì ai sẽ là người xét đoán là chuyện đó công bằng hay không công bằng? Thế nên lại quay ngược trở lại rằng là bản thân những người trong tổ chức này họ có open và có sincere với nhau hay không. Tại vì có thể rằng là khi mà bạn thấy một cái chuyện bạn cảm thấy rằng là không công bằng, ví dụ như một bạn đồng nghiệp nào đó, bạn nói là bạn đó không có làm việc nhiều gì hết, tại sao bạn đó được tăng lương cao quá, hoặc là sao bạn thấy có bạn này thì vào công ty 12 tiếng đồng hồ nhưng có bạn khác thì họ vào công ty có 6 tiếng đồng hồ mà thôi, thì bạn nói cái đó là không công bằng. Vậy thì trong một cái tổ chức mà nó không có open, ví dụ trong một cái tổ chức công ty ngày xưa thì bạn sẽ làm cái gì? Bạn sẽ đi gặp manager, bạn nói là cái này bất công và manager sẽ giải quyết cho bạn. Nhưng mà trong tổ chức của Official thì khi bạn thấy cái này là bất công, bạn phải làm gì? Như đã nói, mình thực sự mình phải open, mình sincere với nhau. Thì khi mình open sincere với nhau thì cái bước đầu tiên luôn luôn phải là mình đến gặp cái người đó, mình nói rằng là sao tôi cảm thấy không được công bằng lắm, tôi cảm thấy không được công bằng lắm giờ, nên tôi cảm thấy hơi buồn. Vậy bạn có thể giải thích cho tôi hiểu tại sao bạn làm như vậy, hoặc tại sao bạn nhận được cái đó hay không? Thì khi mà mình open rồi mình sincere với nhau rồi thì cái vấn đề thứ nhất đó là về mặt feeling, về mặt cảm xúc, mình có thể mình hiểu được cái người đó, mình sẽ thấy là cái chuyện đó nó không phải là không công bằng nữa. Nhưng có những trường hợp mình vẫn cảm thấy nó không công bằng, thì khi đó thì sao mình phải làm sao để mình nhờ một người nào đó mà cả hai bên đều tin tưởng ra
vì là có thể một cái góc nhìn của mình thì nó hơi chủ quan, thì khi mình có thêm một người khác vô nó sẽ hết chủ quan chẳng hạn. Thì khi một người khác vô rồi mà mình vẫn thấy cái chuyện này nó không công bằng, thì đến cuối cùng mình sẽ mời càng nhiều người vô càng tốt, để mình càng có nhiều những cái ý kiến trên cái vấn đề này, để mình thật sự mình nhận xét là nó công bằng hay không công bằng. Thì đó là cái cách mà ở Official mình có thể đảm bảo rằng là mọi thứ nó có cái merit của nó. Okay. The next one is also kind of strange. It says innovation, but when you say innovation, it's a very famous buzzword nowadays. We think about the new iPhone, we think about the electric car. We don't do any of this in Officials, right? We don't have patents or people in labs doing research, pure fundamental research. So what does it mean, innovation for us? Okay. Thì thường mọi người hay nói là innovation là phải cái gì đó ghê gớm lắm, một cái gì đó, ví dụ hai anh chàng ở trong một cái garage sau đó chế ra một cái sản phẩm làm thay đổi cả thế giới, thì cái đó mọi người nghĩ cái đó là innovation. Nhưng thực tế có rất là nhiều cái khác, ví dụ như đơn cử gần đây ở Official mình có làm một cái mình muốn làm một cái không gian hộp mở ở trên cái sân thượng, và cái đó được xuất phát từ đâu? Xuất phát từ Uber, một cái anh chàng intern đến từ Pháp. Thì cái đó cũng là một cái sáng kiến, và đó là một sáng kiến rất hay. Hoặc là ví dụ như bây giờ Official mình chuẩn bị là mình sắp mở một cái coworking space chẳng hạn, thì cái coworking space tức là cái nơi làm việc chung đó nó cũng là một cái sáng kiến. Hoặc thậm chí có một số bạn họ nói rằng là bây giờ ở Official mình xài điện nhiều quá, xong rồi bạn tự tổ chức một cái campaign, một cái chiến dịch ở trên Google Plus, xong rồi bạn làm những cái wallpaper, bạn dán ở các phòng, ở trên các cửa, rồi bạn nói rằng là mọi người nên sử dụng ít điện hơn, vân vân. Thì cái đó cũng là innovation, tức là cũng là sáng kiến. Thế thì ở Official á, cái sáng kiến của mình hy vọng là, tức là ở những cái tổ chức khác ha, họ sẽ có những cái phòng ban chịu trách nhiệm cho việc sáng kiến, là cái phòng ban chuyên nghĩ ra sáng kiến. Nhưng ở Official mình thì từng thành viên mình hy vọng là mọi người, thì vì bản thân mọi người đều có những sáng kiến, khi mọi người nhìn quanh mọi người đều sẽ thấy có những cái vấn đề mà mình có thể thay đổi một chút thôi, nhưng mà nó sẽ khiến cho mọi thứ nó tốt lên rất là nhiều. Thì đối với mình, khi những cái chuyện mà nhỏ mà bạn cảm thấy bạn có thể thay đổi được, mà bạn khiến cho mọi thứ nó tốt hơn đó, thì đối với Official đó là sáng kiến. Và ở Official mình phải cố gắng làm sao cho mọi người có thể biến những cái sáng kiến đó thành sự thật. Thì làm sao để biến sáng kiến thành sự thật? Thì ở Official là nếu bạn có một ý kiến, bạn cứ làm thôi. Nếu như mà bây giờ bạn làm mà vì mọi thứ phải được public trên Google Plus, nên khi mà bạn có một sáng kiến, và đầu tiên bạn sẽ viết lên Google Plus là bạn sẽ làm cái gì đó. Vậy thì khi mà bạn nói là bạn muốn làm, ví dụ như bạn nói là bạn muốn xây một cái phòng họp thêm đi, rồi thì khi bạn quăng lên Google Plus như vậy thì có thể bạn sẽ nói là bây giờ mình muốn làm cái đó nhưng mà mình không có tiền. Thì sẽ có những người khác, nếu thật sự họ nghĩ rằng là cái sáng kiến của bạn nó tốt, nó mang lại giá trị cho công ty, họ hoàn toàn có thể nói là ok, cứ làm đi, mình sẽ cho bạn một khoản tiền nhỏ của mình để mình biến cái đó thành sự thật. Còn nếu như có quá nhiều người khi họ vào trong Google Plus, họ nhìn thấy cái sáng kiến của bạn, họ nói là cái này không có tốt, mình không muốn làm cái này, mình rất sợ bạn làm cái này sẽ ảnh hưởng đến mình, vân vân chẳng hạn, thì cái đó thì nó không phải là sáng kiến, thì mình không cần phải làm. And last one of our core values used to be customer service, customer satisfaction, very classical in many companies. But recently, when we transform our organization, we change it to caring. Is it really different, or is it a new name for the same thing? What is caring? Như đã nói là khi mà mình nói là customer service thì cái người mà nhận được cái service đó là ai? Là customer của mình. Tuy nhiên có một cái thực tế, vấn đề thật sự là khi mà mình có một nhân viên, một cái bạn nhân viên họ làm việc với một cái khách hàng mà nếu như họ không có vui, họ không có happy, họ không được đối đãi một cách tốt chẳng hạn, thì họ không có cách nào khiến cho cái khách hàng của họ happy được.
Và nhưng mà ví dụ như bây giờ bạn nhân viên của mình rất là happy, bạn khách hàng của mình cũng rất happy, nhưng mà cái sản phẩm hoặc cái dịch vụ mà hai người đang tạo ra đó khiến cho cái cộng đồng hoặc là xã hội không được happy chẳng hạn, thì cái mối quan hệ nó cũng không có lâu bền, nó cũng đến một lúc nào đó nó cũng sẽ phải kết thúc. Thế thì khi mà mình ban đầu mình nói là customer service thì mình chỉ nghĩ rằng là mình có một cái khách hàng rồi mình sẽ làm sao khiến cho bạn nó thỏa mãn. Nhưng mà khi mình chỉ cứ chăm mình chỉ muốn cho một cái bạn khách hàng nó thỏa mãn hay không, thì ngược lại về mặt lâu dài bạn nó sẽ không còn được thỏa mãn nữa. Trong khi mà mình nói là mình caring, tức là mình muốn cho những người trong công ty của mình là được thỏa mãn nè, những người ở bên phía khách hàng được thỏa mãn nè, và xã hội hoặc là nước Việt Nam mình hoặc là tất cả những cái mà cộng đồng có ảnh hưởng đến Optician họ được thỏa mãn, thì mối quan hệ đó nó sẽ dài hơn và cuối cùng nó sẽ mang lại nhiều cái giá trị tốt đẹp hơn. How interesting.